Từ năm 2025, một tỉnh mới ra đời, không chỉ lớn nhất về diện tích, mà còn là giao điểm của 3 vùng địa lý đặc sắc: biển, núi, cao nguyên. Đó chính là tỉnh Lâm Đồng mới, hình thành từ sự sáp nhập giữa 3 địa phương Lâm Đồng, Bình Thuận và Đắk Nông. Các bạn đang xem chuỗi phim sáp nhập siêu tỉnh lớn nhất Việt Nam. Đừng rời màn hình, tất cả sẽ được chúng tôi chuyển đến ngay ở phía trước. Với hơn 24.200 km vuông diện tích và trên 3,5 triệu dân, đây là tỉnh rộng nhất Việt Nam, vượt qua cả Nghệ An, mở ra một giai đoạn phát triển mới cho Nam Tây Nguyên, Duyên Hải Nam Trung Bộ và Đông Nam Bộ mở rộng. Và hôm nay, chúng ta sẽ khám phá toàn cảnh tỉnh này từ vệ tinh, trước khi từng bước đi sâu vào từng vùng đất, từng nền văn hóa. Từ không gian, tỉnh Lâm Đồng mới hiện ra như một dải đất đa tầng. Phía đông là đường bờ biển Bình Thuận uốn lượn với những dãy cát trắng, vịnh biển trong xanh và đặc biệt là hải đăng Kê Gà, ngọn hải đăng đầu tiên của Việt Nam, sừng sững giữa sóng gió từ thế kỷ thứ 19. Tiến sâu vào đất liền là vùng núi lửa Tà Đùng của Đắk Nông, nơi được mệnh danh là Vịnh Hạ Long của Tây Nguyên. Với hàng trăm hòn đảo nhỏ nhô lên từ mặt hồ, một di sản địa chất có giá trị quốc tế. Ở trung tâm, cao nguyên Lâm Viên với thành phố Đà Lạt mộng mơ, nổi bật giữa đại ngàn xanh thẳm, vừa là trung tâm hành chính, vừa là thủ phủ du lịch, giáo dục và nông nghiệp công nghệ cao của toàn vùng. Kết cấu tỉnh mới hình thành theo trục Tây, Đông, với giao điểm chiến lược giữa quốc lộ 20, quốc lộ 28 và cao tốc Dầu Giây, Liên Khương, tạo nên một hành lang logistics mới. Nối biển, núi, cao nguyên, trung tâm kinh tế phía Nam. Tại nghị quyết số 60 thông qua ngày 12 tháng 4 Hội nghị Trung ương 11 khóa 13, Trung ương Đảng đồng ý phương án sáp nhập còn 34 tỉnh, thành phố, 28 tỉnh và 6 thành phố trực thuộc Trung ương. Trong đó, tỉnh Lâm Đồng hợp nhất với tỉnh Đắk Nông và Bình Thuận, lấy tên là tỉnh Lâm Đồng. Trung tâm chính trị, hành chính đặt tại Đà Lạt. Cách Phan Thiết trung tâm Bình Thuận khoảng 160 km. Và cách Gia Nghĩa trung tâm Đắk Nông khoảng 170 km. Từ thành phố Phan Thiết đến Đà Lạt hiện nay có 2 tuyến đường chính là quốc lộ 28 và quốc lộ 28B. Ngoài ra, nếu đi từ khu vực Đức Linh, Tánh Linh còn có thể lên Đà Lạt theo quốc lộ 55 để vào quốc lộ 20 tại Bảo Lộc rồi đến Đà Lạt. Từ Lâm Đồng đi Đắk Nông hiện tại có 2 quốc lộ kết nối và đó là quốc lộ 28 và đường vào thủy điện Đồng Nai 4, được quy hoạch là quốc lộ 55 qua Bảo Lâm, Bảo Lộc, Lâm Đồng, nối thông ra quốc lộ 20. Sau sáp nhập, điều đặc biệt của tỉnh Lâm Đồng mới là mỗi khu vực mang một bản sắc riêng biệt. Đà Lạt, trung tâm du lịch sinh thái, nghỉ dưỡng. Tuy Phong, Phan Thiết, vùng biển, cảng, hải sản và điện gió. Đắk Long, Crono, vùng cao nguyên nguyên sinh gắn với công viên địa chất cùng những ngọn thác xinh đẹp và thơ mộng. Lâm Đồng mới là một mô hình thu nhỏ của Việt Nam thu gọn, nơi biển, rừng, núi và đồng bằng giao nhau, tạo tiềm năng phát triển đa ngành, đa vùng. Bạn có biết, hải đăng Kê Gà, thuộc Hàm Thuận Nam, là ngọn đèn biển đầu tiên được người Pháp xây dựng trên lãnh thổ Việt Nam từ năm 1897. Cao 65 m, được làm bằng đá hoa cương, Kê Gà là biểu tượng soi đường cho tàu bè qua vùng biển đầy đá ngầm nguy hiểm và là điểm nhấn lịch sử tại tỉnh Lâm Đồng mới. Nơi đây đã được Trung tâm Sách Kỷ lục Việt Nam xác nhận là ngọn hải đăng cao nhất và cổ xưa nhất Việt Nam. Ngọn hải đăng Kê Gà tọa lạc trên một hòn đảo, gọi là đảo Hòn Bà. Chuyện kể rằng, ngày xưa, có một cặp vợ chồng sống trên mảnh đất La Di. Họ có một cuộc sống hạnh phúc tưởng chừng không gì có thể chia tách được. Một ngày,
Người chồng nghe thấy tiếng chim lạ hót và rồi đem ná, đi theo tiếng chim về phía núi xa với hy vọng sẽ gặp điều may mắn. Khi đến một vùng đất lạ, chàng không thấy các loài thú rừng nhưng xung quanh lại là khung cảnh ngập tràn hoa và mỹ nhân xinh đẹp. Cứ thế, chàng đã quên đường trở về với người vợ thân yêu. Ở nhà, người vợ nấu nước sôi mong ngóng chồng trở về mang theo thịt thú rừng và những bộ lông thú sặc sỡ. Ngày qua ngày, người vợ vẫn kiên trì nhóm lửa hồng để giữ cho nồi luôn sôi. Nhưng vào một đêm được báo mộng, nàng nhận ra chồng đã phụ bạc mình. Vì vậy nàng hất đổ nồi nước sôi và dậm chân 3 lần. Bỗng Độc Bà Sang tách rời khỏi đất liền như một lời đoạn tuyệt. Từ đó có đảo Hòn Bà như ngày nay. Nhưng cho Guru Vi Phương Nam TV xin đính chính lại, câu chuyện cảm động về Hòn Bà các bạn vừa nghe nằm cách đó khoảng 30 km về hướng Nam, cũng thuộc tỉnh Bình Thuận cũ. Đảo Hòn Bà này nằm cách bờ biển La Di, Hàm Tân khoảng 2 km về hướng Đông. Đây là hòn đảo nhỏ nhắn nhưng hoang sơ xinh đẹp. Guru Vi Phương Nam TV sẽ dẫn các bạn khám phá chi tiết hơn từ vệ tinh trong phần sau của series phim. Các bạn nhớ đăng ký kênh để đừng bỏ lỡ nhé. Từ không gian, ta nhìn thấy một tỉnh Lâm Đồng mới không chỉ lớn nhất, mà còn giàu tiềm năng về du lịch, nông nghiệp công nghệ cao, năng lượng tái tạo và liên kết vùng. Trong các tập tiếp theo, chúng ta sẽ đi sâu vào từng mảnh đất. Và hành trình khám phá sẽ tiếp tục trong tập 13. Mời bạn cùng Guru Vi Phương Nam TV nhìn từ vệ tinh xuống vùng đất ven biển Bình Thuận, nơi từng được mệnh danh là thiên đường gió, cát và nắng. Sau sáp nhập, nơi đây trở thành mặt tiền biển quý giá của tỉnh Lâm Đồng mới, với mũi né, bàu trắng và hàng trăm trụ điện gió trải dài ven bờ. Một giao thoa độc đáo giữa biển và sa mạc, đầy tiềm năng, đầy mê hoặc và đang chờ chúng ta khám phá. Nếu bạn yêu mến những hành trình khám phá từ không gian đến từng miền quê đất Việt, đừng quên nhấn nút đăng ký kênh và bật chuông thông báo để đồng hành. Guru Vi Phương Nam TV sẽ dẫn bạn khám phá những miền đất phương Nam đầy mê hoặc.